Có những chuyện không thể lý giải bằng y học. Có những người đi khám khắp nơi, làm đủ xét nghiệm, uống cả trăm toa thuốc mà bệnh vẫn không thuyên giảm. Họ không sốt, không ho, không đau dạ dày, nhưng cứ mỗi đêm là tim đập dồn dập, mồ hôi lạnh túa ra như gặp ma. Cơ thể thì nặng trĩu như có ai ngồi trên ngực. Còn căn phòng, dù ban ngày nắng chang chang, nhưng đêm đến lại lạnh đến thấu xương. Có một cô gái, từng là sinh viên năm 3 Đại học Văn khoa. Cô sống một mình trong căn phòng trọ nhỏ ở ngoại ô Sài Gòn. Mỗi đêm, cô mơ thấy một người đàn bà mặc áo tang, đứng lặng thinh dưới chân giường, rồi biến mất. Ban đầu, cô nghĩ là mệt mỏi, học nhiều nên thần kinh căng thẳng. Nhưng khi giấc mơ lặp đi lặp lại, đúng vào cùng một khung giờ, cùng một ánh nhìn ám ảnh, cô bắt đầu sợ. Người ta nói, nếu có ai đó đã khuất mà vẫn hiện về, thì chỉ có hai khả năng. Một là chưa siêu thoát. Hai là còn điều gì đó chưa nói hết. Các bậc cao tăng từng dạy, có những oan hồn không cần ác tâm, mà chỉ cần một niệm luyến tiếc cũng đủ để níu giữ người sống. Và đó chưa phải là chuyện lạ nhất. Nhiều người nghĩ, chỉ khi mình làm điều sai trái, hay đụng chạm đến những nơi âm u, mới bị vong theo. Nhưng thực tế, không cần bạn làm gì cả. Chỉ cần bạn có duyên. Duyên âm, như một sợi chỉ mảnh, nối giữa hai thế giới, đôi khi vô tình được thắt lại, chỉ bằng một ánh mắt, một lời khấn, hay một giấc mơ đầy nước mắt. Trong video này, ta sẽ lần lượt khám phá 10 dấu hiệu kỳ lạ nhưng rất thật. Những dấu hiệu mà người bình thường rất dễ bỏ qua. Nhưng nếu bạn từng gặp, thì xin hãy cẩn thận, vì có thể, một linh hồn nào đó đang bám theo bạn, lặng lẽ mà kiên trì. Và quan trọng hơn, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu cách hóa giải. Không phải bằng bùa ngải, không phải bằng tà pháp, mà bằng trí tuệ của Phật Pháp, bằng lòng từ bi, bằng sự hồi hướng, bằng lời kinh thanh tịnh. Bởi vì, như lời thiền sư từng dạy, chỉ có ánh sáng của từ tâm mới dẫn đường cho những linh hồn đang lạc lối. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao có những người càng tụng kinh thì lại càng gặp chuyện kỳ lạ? Câu trả lời không nằm ở tiếng tụng, mà nằm ở tâm thức của người tụng. Khi ta tụng bằng tâm sợ hãi, thì điều gì sẽ đến với mình? Khi ta tụng bằng tâm oán hận, thì ai sẽ bị kéo về? Nếu bạn từng gặp những hiện tượng kỳ lạ như thế, đừng vội bỏ qua video này. Giờ thì hãy cùng tôi lật từng lớp màn sương mù để khám phá 10 dấu hiệu cho thấy bạn đang bị một vong linh âm thầm ám theo. Và những điều sắp nói ra đây không dành cho người yếu bóng vía. Dấu hiệu 1. Giấc mơ lặp lại, người đã chết quay lại tìm bạn. Bạn có tin, có những người chết rồi, vẫn tìm cách trở lại, chỉ để đứng lặng im dưới chân giường bạn, đêm này qua đêm khác. Câu chuyện sau đây xảy ra với một người đàn ông sống một cuộc đời tưởng chừng bình thường, cho đến khi giấc ngủ không còn là nơi để nghỉ ngơi, mà trở thành cánh cổng dẫn về, nơi những linh hồn chưa yên nghỉ vẫn còn chờ đợi. Ông tên là Tư, năm nay đã ngoài 60. Gương mặt đậm nét nông dân miền Tây, sống ở một xã nhỏ gần Cái Bè, Tiền Giang. Căn nhà gỗ cũ kỹ của ông nằm bên bờ sông, quanh năm gió thổi rì rào qua tán dừa nước. Mọi người trong xóm đều biết ông là người hiền lành, sống một mình, vợ mất sớm, con cái làm ăn xa, Tết mới về. Mỗi chiều, ông ra ngồi bên hiên, nhấp chén trà đặc, nghe tiếng dế kêu trong mảnh vườn sau nhà. Cuộc đời ông trôi qua êm đềm, cho đến một đêm đầu mùa mưa, cách đây 2 năm. Đêm ấy, ông mơ. Trong mơ, ông thấy mình nằm trên chiếc giường tre cũ, ngay trong căn phòng mình đang ở. Nhưng lạ lắm, ông không thể nhúc nhích. Hai tay hai chân nặng trĩu, như bị ai giữ chặt xuống giường. Rồi ông nghe tiếng cửa lạch cạch mở. Một người đàn bà, mặc áo bà ba trắng, tóc xõa, khuôn mặt nhòe mờ như bị phủ một lớp sương. Bà không nói gì, chỉ đứng đó, nơi cuối giường, lặng lẽ nhìn ông. Ánh mắt ấy, lạnh buốt. Rồi ông giật mình tỉnh giấc, mồ hôi đổ ra như tắm, tim đập thình thịch, cổ họng khô khốc. Ngoài trời, tiếng mưa rơi đều đều như có ai đang thì thầm gọi tên ông từ bên kia bức màn mưa. Ban đầu, ông nghĩ chắc là do trời oi bức, người mệt nên sinh ra mộng mị. Nhưng đêm thứ 2, thứ 3, thứ 4, giấc mơ lặp lại như một cuộn phim hư cũ chiếu đi chiếu lại. Người đàn bà ấy vẫn đứng đó, không tiến lại gần, không rời đi, chỉ nhìn. Và ánh mắt, theo từng đêm, càng lúc càng rõ nét, càng lúc càng buồn. Và rồi, bắt đầu có điều khác lạ xảy ra.
Mỗi sáng, khi ông ra khỏi phòng, cái ghế bên bàn thờ lại bị kéo lệch một chút. Dù tối nào ông cũng sắp ngay ngắn, ly nước cúng vơi đi một chút, và có lần nhang chưa kịp thắp, nhưng trên bàn thờ lại vương mùi cho nhẹ nhẹ. Ông quyết định kể chuyện này cho người bạn thân, ông Sáu Lành, một người từng đi tu 3 năm ở chùa Hoàng Pháp, sau hoàn tục. Nghe xong, ông Sáu im lặng hồi lâu, rồi nói chậm rãi: "Anh Tư à, coi bộ, người trong giấc mơ không phải người lạ đâu, chứ ai, có khi là vợ anh đó." Ông Tư nghe tới đó, rùng mình. Vợ ông mất đã hơn 20 năm, bệnh ung thư hành hạ đến kiệt sức. Hồi đó nghèo, không có tiền làm lễ lớn, chỉ cúng chay đạm bạc rồi chôn ngoài nghĩa địa làng. Nhưng bà về làm chi, bà đâu có thù oán gì tôi. Có những oan hồn không cần ác tâm, mà chỉ cần một niệm luyến tiếc cũng đủ để níu giữ người sống, ông Sáu chậm rãi nói. Câu nói ấy, nghe đơn giản, mà như một cơn gió lạnh lùa thẳng qua tim. Ông Tư bắt đầu để ý lại mọi chuyện xưa cũ. Có lẽ, bà chưa yên lòng. Có lẽ, lúc mất, bà còn lo cho 2 đứa nhỏ. Có lẽ, bà giận vì ông ngày đó nghèo quá, không làm được tang lễ cho đàng hoàng. Tối hôm ấy, ông trải chiếu ra giữa nhà, quỳ xuống thắp 3 nén nhang. Giọng ông run run. Nếu là bà, thì tôi xin lỗi. Tôi già rồi, sức yếu, nhưng nếu bà còn điều gì chưa yên, thì về nói cho tôi biết, đừng lặng im nhìn tôi mãi như vậy. Cả căn nhà chìm vào tĩnh lặng. Tiếng nhang cháy khẽ kêu tí tách như ai nức nở từ xa lắm. Đêm ấy, ông lại mơ. Nhưng lần này, bà không đứng ở chân giường nữa. Bà ngồi xuống, ngay bên mép giường, và đưa tay, đặt lên ngực ông. Bàn tay ấy lạnh lắm, lạnh đến tê dại cả ngực trái. Ông Tư không nói được, cũng không thể cử động. Mắt mở trừng trừng nhìn lên trần nhà, nơi ánh sáng mờ ảo cứ nhòe dần, như thể thời gian đang chậm lại từng khắc một. Trong giấc mơ, ông nghe tiếng bà, rất nhỏ, như tiếng vọng từ đáy giếng. Bà nói, ông còn nhớ cái nón lá tôi làm dở, không? Ông muốn gật đầu, muốn khóc. Cái nón lá năm xưa bà đang chằm dang dở thì phát hiện bệnh. Từ ngày bà mất, nó vẫn còn đó, treo ở góc vách, phủ bụi, không ai dám đụng vào. Rồi bà biến mất, lại như mọi khi, không tiếng động, không dấu vết. Nhưng sáng hôm sau, khi ông tỉnh dậy, có một chuyện lạ xảy ra. Chiếc nón lá cũ, treo trên vách từ 20 năm, rớt xuống đất. Không có gió, cũng chẳng ai chạm vào. Và, ngay bên trong lòng nón, là một sợi tóc bạc, dài, vẫn còn vướng nhẹ vào nan tre. Ông nhặt nó lên, tay run run, không dám rửa, không dám lau, chỉ nhìn. Cũng ngày hôm đó, ông quyết định đến chùa Phổ Đức, cách nhà ông hơn 10 cây số, nằm trên một gò đất cao, quanh năm có tiếng chuông vọng qua đồng lúa. Thầy trụ trì là một vị sư già, giọng chậm rãi, mắt sáng mà êm như nước. Nghe xong chuyện, thầy chỉ nói một câu: vọng không oán, chỉ xin nhớ để hồi hướng để siêu thoát. Từ hôm ấy, ông Tư lập một bàn thờ nhỏ, không lớn, không cầu kỳ, chỉ có một tấm ảnh bà mà trước giờ ông chưa từng thờ riêng, 3 ly nước, 1 chén cơm, 1 bát nhang. Mỗi tối, ông thắp hương, tụng một thời kinh Vu Lan Bồn. Không hiểu hết, nhưng tụng bằng lòng, bằng ký ức, bằng thứ yêu thương ngày xưa ông chưa từng nói thành lời. Ngày qua ngày, giấc mơ ấy dần thay đổi. Người đàn bà trong mộng không còn đứng đó, bất động. Bà ngồi bên bàn nước, mỉm cười, mắt long lanh như thể sắp nói điều gì. Nhưng chưa kịp cất lời, thì giấc mơ chấm dứt. Đêm rằm tháng 7, mưa lớn. Sau khi tụng kinh xong, ông thắp thêm một nén nhang rồi đứng lặng trước bàn thờ. Không cầu, không khấn, chỉ đứng và lắng. Gió ngoài hiên thổi nhẹ, mùi trầm hương phảng phất, không còn âm khí như trước, không lạnh, không nặng nề. Chỉ có một thứ gì đó, rất nhẹ, rất thanh. Tối đó, lần đầu tiên sau hơn 2 năm, ông Tư ngủ một mạch tới sáng, không mơ, không ác mộng, không ánh mắt dõi theo từ bóng tối. Và sáng hôm sau, khi bước ra ngoài hiên, ông thấy một điều nhỏ mà lòng nghẹn lại. Một đóa hoa trắng, rơi đúng trên chiếc nón lá ngày xưa, như một lời tạm biệt không thành tiếng. Những linh hồn chưa siêu thoát không đến để hại, mà để nhắc ta nhớ rằng tình thương, nếu không được hồi hướng, sẽ mãi trở thành sợi dây trói giữa hai thế giới. Và kể từ đó, ông Tư không còn mơ nữa. Nhưng, có những đêm, trong tiếng mưa nhẹ, ông vẫn nghe thấy một tiếng chằm nón, đều đặn, vọng lên từ góc vách cũ.
có những linh hồn tìm về trong mộng, nhưng cũng có những vong linh không cần hiện hình, không cần lời nói, chỉ cần đứng trong góc nhà và để lại một cảm giác lạnh đến rợn người. Dù giữa trưa hè, trời vẫn đang nắng gắt như đổ lửa. Dấu hiệu 2. Cảm giác lạnh, ớn lạnh dù trời nóng. Có những căn phòng giữa trưa hè vẫn lạnh toát như băng. Không điều hòa, không cửa sổ mở. Chỉ có một thứ vô hình đang len lỏi vào từng thớ thịt, từng lỗ chân lông, khiến người sống cảm thấy mình không còn là người duy nhất ở đó. Người ta vẫn nghĩ lạnh là chuyện của thời tiết. Nhưng nếu bạn là người duy nhất cảm thấy cái lạnh ấy, thì câu hỏi không còn nằm ở nhiệt độ nữa, mà là ai đang đứng cạnh bạn mà bạn không thấy. Câu chuyện xảy ra với Ngọc, một cô gái ngoài 20 tuổi, quê gốc ở Phan Thiết. Ngọc vào Sài Gòn học đại học, rồi xin được một công việc hành chính trong một công ty bảo hiểm ở quận Bình Thạnh. Cô thuê trọ ở một con hẻm nhỏ gần cầu Kinh. Căn phòng rộng chưa đầy 10 mét vuông, nền gạch cũ, tường loang lổ từng mảng, nhưng giá rẻ, lại có nhà vệ sinh riêng. Với Ngọc, vậy là đủ. Ngày dọn vào, chủ nhà chỉ dặn gọn một câu: ở được thì ở, đừng mở cửa sổ ban đêm là được. Ngọc bật cười, tưởng bà già mê tín. Cửa sổ nằm sát tường bên hông, nhìn ra một khoảng sân bỏ trống, dập bóng cây chuối, cây xoài và một bụi châm bầu to tướng. Ban ngày nắng chiếu chói chang, nhưng bóng mát của vạt cây khiến căn phòng lúc nào cũng âm âm. Ngọc không để tâm. Cô bận đi làm suốt, về đến nhà chỉ muốn tắm, ăn, rồi đắp chăn ngủ. Mấy hôm đầu mọi thứ vẫn ổn. Nhưng đến ngày thứ tư, bắt đầu có chuyện lạ. Đêm đó, trời nóng hầm hập, cả thành phố như ngột ngạt giữa những luồng khí bụi cuộn lên từ mặt đường. Ngọc bật quạt số lớn, mặc áo ba lỗ nằm ngủ mà vẫn cảm thấy dính da dính thịt. Vậy mà, nửa đêm, cô rùng mình. Cảm giác buốt lạnh chảy dọc sống lưng. Ngọc giật mình tỉnh giấc, co người lại. Gió từ đâu thổi lùa qua cổ chân. Cô lần tay xuống chân giường, không thấy gió. Quạt vẫn quay, nhưng không đủ mạnh để làm lạnh như vậy. Cô ngồi dậy, kéo chăn lại. Căn phòng tối như mực. Chợt, tiếng kẹt, kẹt, vang lên rất khẽ, như tiếng kim loại rỉ sét đang mở. Cửa sổ. Ngọc quay phát đầu lại, tim đập mạnh. Cửa sổ hé mở một khe rất nhỏ, dù cô chắc chắn tối qua đã đóng chốt. Rồi, có một làn gió rất nhẹ, lạnh như vừa thổi ra từ hầm đá, luồn qua tóc gáy cô. Ngọc đứng chết chân, không thể nhúc nhích, một phần vì sợ, một phần vì cơ thể cô cứng lại. Phía ngoài cửa sổ, bóng cây lay động, nhưng lạ thay, không có tiếng gió. Chỉ có tiếng tim cô đập từng nhịp, chậm, mà vang như trống ngực giữa đêm. Sáng hôm sau, Ngọc đi làm với gương mặt bơ phờ. Đồng nghiệp trêu: gì vậy? Tối qua bị ma nhát hay sao? Cô cười trừ, nhưng trong lòng, một điều gì đó đã thay đổi. Tối hôm đó, cô khóa cửa sổ bằng một sợi dây vải cột chặt từ bên trong, rồi còn lấy ghế chặn lại. Mọi thứ ổn, nhưng vẫn lạnh. Càng đêm khuya, nhiệt độ trong phòng càng giảm. Mặt cô lạnh, ngón tay tím lại, thở ra thấy rõ hơi sương. Và rồi, cô nghe thấy tiếng thì thầm, không rõ lời, chỉ như tiếng gió rít qua tai, nhưng lại có nhịp, có âm điệu, giống như tiếng ru con. Ngọc không dám kể với ai, nhưng cô bắt đầu ghi lại. Mỗi đêm, cô để một chiếc nhiệt kế kỹ thuật số ngay đầu giường. Nhiệt độ ngoài trời là 30 độ. Nhưng nhiệt độ trong phòng, theo đồng hồ cô chụp lại, có lúc tụt xuống 20, có khi là 18 độ, vào đúng khoảng từ 2 đến 3 giờ sáng. Cô thử đổi phòng, ngủ bên nhà bạn vài hôm thì không sao, nhưng hễ trở về là mọi chuyện tái diễn. Thậm chí, có hôm, đang nằm, cô thấy như có người chạm vào lưng mình. Nhẹ thôi, như đầu ngón tay ai đó vừa chạm qua rồi rút lại. Cô nghĩ mình tưởng tượng, cho đến khi bạn trai cô qua ngủ lại một đêm. Và, giữa đêm, chính anh ta là người đầu tiên bật dậy, run lẩy bẩy. Anh nói, em ơi, có người, đứng ngoài cửa sổ, đang nhìn vào. Ngọc đứng chôn chân bên mép giường. Gương mặt bạn trai cô, Duy, tái xanh, hai mắt trợn trừng, chỉ tay về phía cửa sổ. Có người, đàn bà, tóc dài, đang đứng nhìn vào. Em không thấy à? Ngọc quay đầu. Cửa sổ vẫn đóng, dây vải vẫn cột chặt, nhưng rèm cửa khẽ lay động, như vừa có ai đó lướt qua. Không có tiếng gió.
không có tiếng bước chân. Chỉ có cái lạnh, lạnh đến mức trong không khí như có hơi sương. Duy đòi về ngay trong đêm. Trên đường về, anh không nói một lời. Cho đến lúc gần về tới khu nhà trọ của mình, anh mới quay sang. Anh không mê tín, nhưng anh thề, anh thấy rất rõ người đó. Đứng ngay ngoài khung cửa, nhìn vào chằm chằm. Và khi em bật đèn, bà ta biến mất. Hôm sau, Ngọc xin nghỉ làm. Cô về quê 10 ngày. Trong 10 ngày đó, cô không hề gặp ác mộng, không lạnh, không có hiện tượng lạ. Nhưng khi vừa đặt chân về lại phòng trọ ở Sài Gòn, mở cửa, cô rùng mình. Không phải vì gió, mà vì mùi. Một thứ mùi ngai ngái, tanh nhẹ, như mùi đất ẩm và tro lạnh sau khi dập nhang. Cô dọn phòng, lau chùi, đốt nhang trầm, rồi lấy hết can đảm, đi hỏi bà chủ nhà, điều mà từ lâu cô cố tình né tránh. Bà già im lặng một lúc lâu, sau đó mới chậm rãi nói. Cách đây 3 năm, có một cô gái cũng thuê phòng này, làm lễ tân khách sạn, hiền lắm. Ở được vài tháng, thì tự tử trong phòng, treo cổ ngay sau cánh cửa đó. Ngọc chết lặng. Bà tiếp, mà không ai hiểu tại sao, không để lại thư từ gì. Trước đó thì vẫn cười nói, đi làm đều. Nghe nói, yêu đơn phương ai đó, nhưng không được đáp lại. Tối hôm đó, Ngọc không ngủ được. Cô ngồi trước bàn, viết một lá thư. Không gửi ai, chỉ viết như một lời chia sẻ. Trong thư, cô nói xin lỗi nếu mình vô tình làm phiền ai đó. Cô viết rằng cô không cố chiếm chỗ. Cô chỉ là người đang đi tìm một nơi để sống tạm và làm lại cuộc đời. Rồi cô đốt lá thư ấy, đặt trên chiếc đĩa nhỏ, rải một ít nước hoa lên và tụng một đoạn kinh Vu Lan Bồn mà mẹ cô từng dạy. Cả đêm, không mộng mị. Sáng hôm sau, căn phòng vẫn lạnh, nhưng là cái lạnh dễ chịu. Như khi mình đứng trong rừng sớm mai, như có một ai đó vừa rời đi. Lạnh không đến từ không khí, mà từ tâm thức của một linh hồn chưa được an ủi. Và khi người sống biết cúi đầu, biết xoa dịu, thì cái lạnh ấy sẽ tan đi như sương gặp nắng. Nếu bạn từng có những đêm lạnh kỳ lạ mà không lý giải được, hãy thử một thời kinh ngắn, hồi hướng cho những linh hồn chưa siêu thoát. Biết đâu, lòng bạn sẽ ấm lại. Ngọc dọn ra sau đó không lâu. Cô không bao giờ nhắc lại chuyện ấy. Nhưng có những người không cần thấy hình, không cần cảm cái lạnh. Chỉ cần nghe tiếng ai đó thì thầm gọi tên mình giữa đêm. Và khi bật dậy, căn phòng vẫn trống rỗng, không một ai. Dấu hiệu 3. Nghe tiếng gọi tên giữa đêm, nhưng không ai đứng đó. Bạn có bao giờ đang nằm trong đêm tối thì nghe có ai gọi đúng tên mình? Gọi thật khẽ, nhưng đủ khiến toàn thân lạnh toát. Người ta thường nói, nếu một hồn ma chưa siêu thoát, nó không cần hiện hình, không cần làm đổ vỡ. Chỉ cần gọi đúng tên ai đó. Và nếu người ấy đáp lại, thì một sợi dây vô hình đã được buộc chặt. Lâm, người gốc Thừa Thiên, sống một mình trong căn nhà cấp 4 ven đồi ở vùng ngoại ô Huế. Trước kia, ông là giáo viên dạy văn. Giờ nghỉ hưu, ông sống lặng lẽ, trồng rau, chăm mấy con gà, sáng sớm đọc sách, tối nghe kinh Phật. Căn nhà của ông nằm gần một gốc đa lớn, phía sau là con suối nhỏ, lâu lâu lại có người ra rửa tay, hái rau rừng hay rửa xe máy. Khu đó từng có người nói, ngày xưa là nghĩa địa cũ, nhưng theo thời gian bị san lấp. Ông không tin mấy chuyện đó, là người đọc nhiều, ông nghĩ mình làm lành thì chẳng sợ gì. Thế nên khi mới mua nhà, ông không xem phong thủy, cũng chẳng làm lễ nhập trạch, cứ thế dọn vào ở. Mọi thứ vẫn yên bình. Cho đến một đêm, khi ông đã chìm vào giấc ngủ, thì có tiếng gõ nhẹ ngoài cửa sổ. Rồi một tiếng gọi, rất rõ, ông Lâm, giọng đàn bà, nhẹ, mềm, nhưng không quen. Ông mở mắt, nhìn đồng hồ, 2 giờ 37 phút sáng. Tim ông đập mạnh, nhưng ông vẫn cố trấn tĩnh, nghĩ là mơ. Hôm sau, ông kể lại với người bạn hàng xóm, là anh Dương, thợ mộc sống cùng vợ và 2 con ở căn nhà cách đó hơn 100 mét. Anh Dương chỉ cười. Có khi ông nằm mơ thiệt, chứ ai biết tên ông đâu mà gọi. Ông cũng thấy lạ, vì đúng là khu đó toàn người mới, ông ít giao tiếp. Tiếng gọi lại đến. Lần này, ông tỉnh táo. Ông ngồi dậy, rón rén bước đến cửa chính, mở hé, nhìn ra ngoài. Không ai. Cả khu vườn sau chìm trong sương đêm,
gốc đa đứng lặng lẽ như một bóng người khổng lồ. Tiếng dế, tiếng côn trùng và tiếng gió luồn qua mái ngói cũ. Ông khép cửa lại. Nhưng khi vừa quay vào thì tiếng gọi lại vang lên. Ông Lâm, lần này rõ hơn. Không từ ngoài cửa, mà dường như ngay trong nhà. Ông bắt đầu mất ngủ, không phải vì sợ, mà vì không thể lý giải. Ông thử đặt đồng hồ ghi âm, ghi lại toàn bộ đêm. Sáng hôm sau, mở ra nghe, không có tiếng gọi, nhưng có một đoạn ghi lại tiếng gõ gõ, 3 nhịp, đều đều, vào khoảng 2 giờ 33 phút sáng. Như ai đó đang gõ móng tay lên tường. Ông đem đoạn ghi âm cho anh Dương nghe. Anh chỉ nói nhỏ. Ông có tin mấy chuyện người khuất trở về để gọi người sống? Ông không trả lời. Nhưng đêm đó, ông không ngủ trong nhà nữa. Ông ra sau vườn, mắc võng nằm cạnh gốc chuối, bật đèn pin, đọc kinh. Tiếng gọi không còn. Nhưng một điều khác xuất hiện. Lá cây quanh nhà ông héo dần. Rau trồng không mọc. 3 con gà mái đang đẻ đều bỗng lăn ra chết, không bệnh, không dấu hiệu gì, cổ cong ngược như bị bẻ. Ông mang xác gà đi chôn, lòng bất an. Và ngay tối hôm ấy, khi ông đang đọc kinh Bát Nhã dưới đèn pin, thì tiếng gõ lại vang lên, nhưng không còn ở cửa sổ, mà là trên mái nhà. Như ai đó đang bước, từng bước rất nhẹ, vòng quanh mái ngói cũ kỹ của ông. Rồi, ông nghe tiếng gọi, nhưng lần này không gọi ông Lâm nữa, mà gọi một cái tên khác, 10, giọng nữ, đầy oán trách. Ông đứng bật dậy. Cái tên ấy là tên một người đàn bà đã chết từ rất lâu trên chính mảnh đất mà căn nhà này được xây nên. Ông Lâm đứng bất động, tai ông vẫn nghe rõ tiếng gió và tiếng gọi 10, gió cuốn qua lá chuối, mái tôn rít lên từng đợt. Nhưng trong tất cả những âm thanh đó, tiếng gọi ấy như tách ra, tồn tại riêng biệt, rồi từ đâu đó, không xác định được hướng. Cái tên 10 làm tim ông lạnh buốt, vì đó là một cái tên cũ, một cái tên ông từng đọc thoáng qua trong một bản tin cũ kỹ dán ở tủ điện khi mới về đây. Sáng hôm sau, ông tìm đến nhà sư trụ trì ở ngôi chùa gần đồi Cồn Tiên. Vị thầy đã ngoài 70, giọng chậm rãi, ánh mắt lúc nào cũng ươn ướt như người vừa thiền xong. Nghe ông kể xong, sư thầy không nói gì ngay, chỉ hỏi: ông sống ở đó, có thấy cây cối héo không? Ông gật đầu. Gà có chết không? Ông gật tiếp. Sư thầy chắp tay, trầm ngâm một lúc, rồi nói: vong linh chưa siêu thoát, không hại ai, chỉ muốn người sống nhớ đến, để giúp họ tìm đường đi. Mà nếu không ai nhớ, họ sẽ lặp lại ký ức, gọi lại tên xưa, hy vọng ai đó hồi đáp. Ông Lâm cúi đầu, trong lòng không sợ, mà là thương. Thầy dạy ông thiền, hướng dẫn tụng Bát Nhã Tâm Kinh vào lúc hoàng hôn và rạng sáng. Dặn phải lập một bàn hương nhỏ, không cần ảnh, chỉ cần nến, nước và một lời nguyện chân thành. Mỗi ngày, ông đều làm lễ tụng ngắn, không cầu an, không cầu tài. Chỉ đọc nhẹ, đọc đều, như một người đọc cho ai đó đang đứng sau lưng mình nghe. Sau 3 tuần, tiếng gọi biến mất. Nhưng trong một giấc mơ, ông thấy một người đàn bà mặc áo nâu bạc màu, tóc cắt ngang vai, đứng giữa nền nhà cũ, im lặng nhìn ông. Khi ông cúi đầu vái 3 lạy, bà mỉm cười và bước về phía ngọn suối. Từ đó, ông không còn mộng mị, cây cối xanh trở lại, gà đẻ đều. Mỗi chiều, ông đốt một nén nhang, đặt bên cạnh bát nước nhỏ, miệng lẩm nhẩm đọc: Nam Mô A Di Đà Phật, xin hồi hướng cho những người còn lạc lối. Không ai gọi tên ông nữa. Nhưng ông hiểu, đã có người từng sống ở đây, từng đau đớn, và chỉ cần một lời gọi lại. Nếu bạn từng bị đánh thức trong đêm bởi một tiếng gọi, hãy đừng vội hoảng sợ. Biết đâu, đó là một linh hồn chưa được ai nhớ đến đang chờ bạn lên tiếng hồi hướng. Nhưng rồi, một đêm khuya khác, ông đang ngồi viết thơ dưới ánh đèn dầu. Bỗng có tiếng gõ cửa, 3 nhịp, rất nhẹ. Ông ra mở, nhưng không ai. Chỉ có cái ly thủy tinh ông vừa rửa lúc chiều, nằm vỡ tan trên nền nhà, dù bàn vẫn trống, không gió, không rung lắc. Đôi khi, những linh hồn không cần hiện ra, không cần nói gì. Họ chỉ dịch chuyển một vật nhỏ trong căn nhà bạn, đập vỡ một chiếc ly, lật nghiêng một khung ảnh, để lại một dấu hiệu rằng họ đã từng ở đó và vẫn chưa rời đi. Dấu hiệu 4. Vật dụng trong nhà tự nhiên rơi vỡ, di chuyển.
bạn có từng nghe tiếng ly rơi giữa đêm khuya? Chạy ra kiểm tra, nhưng mọi thứ vẫn nguyên vẹn, không ai, không dấu tích. Liệu đó là tai nạn hay ai đó đang báo hiệu điều gì? Khi những vật vô tri trong nhà bỗng dưng rơi vỡ, di chuyển hoặc xuất hiện ở nơi bạn không hề để chúng, đừng vội trách gió hay chuột, bởi đôi khi đó là ngôn ngữ của những linh hồn chưa được ai lắng nghe. Gia đình ông Tấn ở thị xã Gò Công, Tiền Giang, sống trong một căn nhà 3 gian cổ, nền gạch tàu, mái ngói âm dương, có từ thời ông nội còn là phú hộ. Ngôi nhà từng rất ấm, ngày giỗ, ngày Tết, bàn thờ luôn đỏ đèn, khói hương nghi ngút. Nhưng từ khi bà vợ ông mất hơn 2 năm trước, không khí trong nhà bắt đầu thay đổi. Con gái út tên Hằng, sinh viên năm 2, là người đầu tiên cảm nhận được điều khác lạ. Cô thường nghe tiếng động nhẹ mỗi đêm. Ban đầu là tiếng lách cách như ai khua ly tách. Sau đó là tiếng xoảng, một cái ly rơi vỡ trong bếp. Hằng chạy xuống, không thấy ai. Ông Tấn gắt, nhà có chuột chứ ma quỷ gì. Nhưng chuột không biết mở tủ, mà tủ chén lại mở toang mỗi sáng. Một buổi tối mưa gió, cả nhà đang ăn cơm, thì cái lư hương trên bàn thờ tổ nghiêng hẳn về một bên rồi đổ ụp xuống, cho bay đầy bàn. Không ai đụng vào. Ông Tấn nhìn cả nhà, mặt tái, không nói gì. Tối đó, ông gọi anh rể làm công an khu vực sang uống trà. Vừa ngồi chưa được 10 phút, thì cái khung ảnh thờ rơi xuống. Đinh còn nguyên trên vách. Đinh không gãy, nhưng ảnh rớt. Anh rể ông lặng lẽ đặt ảnh lại, không nói nửa lời. Chỉ rút điếu thuốc, run tay châm lửa. Sáng hôm sau, ông Tấn quyết định lắp camera. 4 mắt quay, một ở gian bếp, một ở hành lang, 2 ở phòng khách. 3 đêm đầu, không có gì. Đêm thứ 4, lúc 2 giờ 12 phút sáng, camera ghi lại hình ảnh chén dĩa trên bàn bếp, tự dịch chuyển vài phân rồi dừng lại. Không chuột, không gió, không ai ra vào. Gian bếp lạnh và sáng đèn suốt đêm. Đêm sau, đến lượt Hằng mộng du. Cô gái đi từ phòng ngủ ra phòng khách, mắt nhắm, chân trần, đứng trước bàn thờ tổ, tay chắp lại, rồi bật khóc. Cô nói, con xin lỗi, con không cố quên, nhưng con mệt, con thi giữa kỳ, mẹ à. Ông Tấn giật mình tỉnh dậy khi nghe tiếng khóc. Ông bước ra, thấy con gái quỳ gối, nước mắt giàn giụa, miệng vẫn thì thào điều gì đó trong vô thức. Ông lay Hằng dậy, cô choàng tỉnh, không nhớ gì. Nhưng trong tay cô vẫn nắm chặt nén nhang đã tắt. Sáng hôm sau, trên bàn thờ, một cái ly nhỏ bằng sứ men lam, di vật của bà ngoại để lại, đã nứt làm đôi, không có ai đụng tới, và trong lòng ly còn một giọt nước chưa khô. Không ai nhớ đã đổ nước vào từ khi nào. Không ai biết ly ấy từ đâu chuyển lên bàn thờ. Vì nó vốn nằm trong tủ kỷ niệm, khóa 2 lớp. Ông Tấn không phải người mê tín, nhưng đến lúc đó, ông cũng không còn tìm được lý do nào hợp lý hơn là có gì đó trong nhà mình không đúng. Ông nhớ lại, bà vợ mất vì tai biến, chết trong giấc ngủ, không chăn chối, không nói một lời. Khi ấy, vì quá đau buồn và lo cho con thi đại học, ông không làm lễ cầu siêu, chỉ làm tuần thất sơ sài rồi thôi. Bàn thờ cũng gộp chung lên tổ tiên. Có thể bà trách ông, hay có ai chưa được ai gọi tên. Ngày hôm sau, ông tìm đến sư trụ trì chùa Thiên Phúc, nơi bà vợ từng dẫn con gái đến lễ Phật mỗi rằm. Nghe ông kể xong, thầy không hỏi nhiều, chỉ gật nhẹ. Vạn vật vô thường, nhưng khi tâm loạn, vật cũng chẳng yên. Thầy dặn về lập bàn thờ riêng, tách khỏi tổ tiên, chuẩn bị nước sạch, hoa trắng, đèn nến, đọc tụng kinh Địa Tạng mỗi ngày trong 7 ngày. Quan trọng nhất, không cầu xin, mà hồi hướng. Tối đó, ông Tấn dọn dẹp lại bàn thờ, lấy lại cái ly men lam đã vỡ, dán cẩn thận, đặt lên bàn, rót nước mới, thắp nhang, rồi ngồi im lặng một mình giữa căn nhà rộng, nghe tiếng gió lùa từ ngoài sảnh, mang mùi khói hương nhẹ nhẹ mà sâu đến tận lồng ngực. Từ hôm ấy, mọi hiện tượng lạ dần chấm dứt. Không còn ly tách vỡ, không còn khung ảnh rơi, không còn tiếng lách cách lúc nửa đêm. Mỗi sáng, Hằng dậy sớm, tự giác lau bàn thờ. Cô không còn mộng du. Nhưng một lần, khi đang lau ảnh bà ngoại, cô bỗng dừng lại, rồi nói rất khẽ. Mẹ về rồi, ba biết không? Mẹ chỉ muốn mình nhớ đến thôi. Ông Tấn không đáp. Chỉ nhìn lên khung ảnh, nơi nét mặt bà, dưới ánh nến, như vừa mỉm cười. Đôi khi,
Những linh hồn không cần tiếng gọi, mà chỉ mong một chiếc ly được đặt đúng chỗ, một nén nhang được thắp bằng cả lòng thành. Nhưng không phải lúc nào, linh hồn cũng biểu hiện qua những tiếng động, vật rơi, hay hình bóng. Có khi, họ len vào thân xác người sống, khiến bạn, dù ăn ngủ đầy đủ, vẫn mỏi mệt rã rời, như mang trên mình một sức nặng vô hình. Mỗi bước đi, như bị kéo lại bởi một điều gì đó, không tên. Dấu hiệu 5. Cơ thể mệt mỏi bất thường dù ăn ngủ đầy đủ. Có một nghịch lý, càng ngủ nhiều, càng kiệt sức. Bạn đã từng trải qua điều này chưa? Khi cơ thể chẳng có lấy một vết thương, bệnh lý nào cũng không, vậy mà lúc nào cũng uể oải, vật vờ như người đang bệnh nặng. Anh Phong, một nhân viên văn phòng 32 tuổi sống tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, là một người như thế. Anh sống một mình trong căn hộ nhỏ, công việc ổn định, ăn uống điều độ, không hút thuốc, không rượu bia, thậm chí từng tập yoga vào mỗi sáng. Nhưng từ giữa năm ngoái, anh bắt đầu cảm thấy cơ thể có điều gì đó không ổn. Ban đầu là những cơn mệt nhẹ, tưởng chỉ là do áp lực công việc. Nhưng càng về sau, dù ngủ đủ 8 tiếng, thậm chí có hôm ngủ tới 10 tiếng, người anh vẫn nặng như đá. Vác cái thân lên khỏi giường đã là cả một cuộc chiến. Mỗi buổi sáng bước ra khỏi nhà, chẳng khác nào bị kéo lùi lại bởi một bàn tay vô hình. Anh đi khám tổng quát, máu ổn, tim mạch ổn, phổi không vấn đề, gan, thận đều tốt. Kết quả xét nghiệm trả về sạch bóng. Bác sĩ nhìn anh với vẻ ái ngại, nói, có thể là rối loạn thần kinh thực vật, về nghỉ ngơi thêm. Anh về nhà, nằm nghỉ tiếp, nhưng càng nghỉ, càng đuối. Mỗi ngày, anh đều lết ra khỏi nhà đến công ty như một cái xác không hồn. Đồng nghiệp nhiều người còn trêu, sao dạo này mặt ông nhìn như có quầng đen dưới mắt vậy, thức đêm coi phim ma hả? Anh chỉ cười trừ, nhưng trong lòng lại lạnh đi một nhịp. Vì không ai biết, cứ mỗi đêm, anh đều có cảm giác bị nhấn chìm. Nhiều lúc đang ngủ, anh bỗng giật mình, như có thứ gì đó đang ngồi đè lên ngực. Không nặng đến mức ngạt thở, nhưng đủ để khiến cơ thể như bị rút sạch sinh lực. Khi mở mắt ra, không thấy ai, không nghe gì, chỉ có một mùi hương rất lạ thoang thoảng trong phòng. Như mùi nhang tàn, lẫn một chút hương tóc phụ nữ ẩm ướt. Lúc đầu, anh nghĩ mình tưởng tượng. Nhưng rồi mọi thứ dần rõ ràng hơn. Nhiều hôm, dù ngủ một mình trong phòng, anh vẫn nghe có tiếng chân người bước nhẹ qua hành lang, dừng lại ở trước cửa phòng ngủ, và im lặng. Khi mở cửa ra, hành lang trống rỗng. Nhưng điều lạ nhất là, tấm thảm trước cửa, vốn luôn được anh trải thẳng tắp, lúc nào cũng bị lệch đi một góc, như vừa có người dẫm lên mà không chỉnh lại. Anh bắt đầu sợ, nhưng không dám nói với ai. Một hôm, đang ngồi ăn trưa với người bạn cũ tên Hải, anh kể bâng quơ về những chuyện này. Hải là người từng tu tập theo một số pháp môn của Phật giáo, chỉ lặng lẽ nghe, rồi khuyên. Mày nên tới chùa Bửu Long thử xem. Ở đó có một vị sư rất giỏi xem khí. Tao không mê tín, nhưng hồi trước tao cũng từng gặp chuyện tương tự. Mình không cầu thần thánh, nhưng có những thứ khoa học chưa chắc đã đo được đâu. Phong nghe mà nửa tin nửa ngờ. Như một buổi chiều thứ Bảy, như có một lực đẩy vô hình, anh bắt Grab đến chùa. Đó là một ngôi chùa cổ, nằm giữa một khoảng đất cao, xung quanh là rừng tre, rừng trúc. Không gian yên tĩnh đến lạ. Khi vừa bước qua cổng, anh cảm thấy cơ thể như nhẹ đi một chút. Lần đầu tiên sau nhiều tháng, bước chân anh không còn lở đá ginh. Anh được đưa vào gặp một vị sư già, ánh mắt rất sáng, nhưng không sắc bén mà như một hồ nước sâu tĩnh lặng. Thầy không hỏi gì nhiều, chỉ nhìn anh một lúc rồi hỏi nhẹ. Con gần đây ngủ nhiều nhưng không khỏe đúng không? Anh giật mình, gật đầu. Có khi nào con thức dậy mà thấy như mình vừa đi đâu đó về không? Câu hỏi này như bóc trần một bí mật chưa ai biết. Vì, đúng là nhiều hôm, anh mơ mình đang đi lang thang đâu đó. Những nơi rất lạ, có bóng người, có giọng nói, có ánh sáng đỏ như hoàng hôn, và có cảm giác nặng trĩu như đang mang vác thứ gì. Thầy gật gù. Có một vong nữ theo con, không phải để hại, mà để xin nhờ năng lượng. Có thể vì con có khí ấm, hoặc vì con từng có nhân duyên nào đó trong tiền kiếp. Cô ấy chỉ muốn được giúp, không phải ma quỷ ác tâm. Nhưng nếu cứ kéo dài, thể chất và tinh thần con sẽ càng ngày càng kiệt. Phong im lặng rất lâu, rồi nhẹ nhàng hỏi, con nên làm gì? Thầy đáp, không cần cúng bái lớn, chỉ cần thành tâm. Con về ăn chay trong 1 tháng, tụng kinh Bát Nhã mỗi tối, và hồi hướng công đức cho cô ấy. Nếu là duyên lành,
cô ấy sẽ hiểu và buông bỏ. Anh về nhà, lòng nửa hoài nghi, nửa tin tưởng. Nhưng đêm hôm đó, khi đặt tay lên cuốn kinh đầu tiên, điều kỳ lạ đã xảy ra. Vừa dứt dòng yết đế, ba là yết đế, một làn gió rất nhẹ lướt qua sau gáy anh. Và một cảm giác rất khó gọi tên, như ai đó đứng sau, lặng lẽ nghe anh tụng. Vậy điều gì sẽ xảy ra sau khi anh phát nguyện? Liệu những cơn mệt mỏi kéo dài kia có thực sự biến mất như một phép màu, hay chỉ là một khúc dạo đầu cho một cơn giông lớn hơn? Những đêm sau đó, Phong đều tụng kinh. Mỗi tối, anh dành đúng 21 phút cho kinh Bát Nhã. Anh tụng không hay, không đều nhịp, thậm chí đôi khi còn lẫn lộn câu chữ, nhưng thứ anh giữ vững là sự chân thành. Mỗi lần đọc là một lần anh như soi lại chính mình. Có đêm anh cảm thấy như có một làn khói mỏng manh quẩn quanh, như hương nhang, như tóc người. Có đêm, cảm giác đó tan biến, để lại một khoảng bình yên sâu lắng đến độ anh ngủ thiếp đi từ lúc nào chẳng hay. Tuần đầu trôi qua, cảm giác mệt mỏi dịu lại rõ rệt. Dù chưa thể nói là khỏe mạnh, nhưng anh không còn vật vờ như trước. Anh bắt đầu ăn ngon hơn, thở sâu hơn và cười nhiều hơn. Sang tuần thứ hai, một chuyện lạ xảy ra. Trong giấc mơ, anh thấy một cô gái mặc áo dài trắng, tóc dài phủ vai, đang ngồi co ro trong một góc tối. Gương mặt cô không rõ ràng, cứ mờ nhòe như bị nước mưa xóa nhòa. Nhưng ánh mắt rất thật. Đôi mắt ấy buồn, như thể mang trong mình một nỗi niềm chưa dứt, một oan trái chưa tan. Phong không nói gì trong giấc mơ ấy, chỉ ngồi xuống cạnh cô, lặng lẽ. Cô không lên tiếng, nhưng ánh nhìn như cảm ơn. Sáng hôm sau, anh thức dậy mà lòng vẫn còn bồi hồi. Lạ là, đêm ấy, lần đầu tiên sau nhiều tháng, anh không còn cảm thấy kiệt sức. Một tháng trôi qua, dường như mọi điều bất ổn đều dần dần tan biến. Phong trở lại phòng gym, gặp lại bạn bè, cười nói rôm rả hơn trước. Trong lòng anh luôn giữ một khoảng lặng và một chút biết ơn với bóng hình trong giấc mơ năm nào. Anh không cầu mong điều gì to lớn, chỉ mong cho cô ấy, nếu thực sự từng tồn tại, thì giờ đây đã tìm được nơi yên nghỉ. Nhưng rồi, một buổi chiều thứ Sáu, lúc anh vừa đi làm về, mở cửa bước vào nhà, anh cảm nhận được rõ một điều. Không khí trong phòng đã khác. Không có mùi ẩm mốc, cũng không còn mùi nhang tàn lẫn hương tóc. Thay vào đó là một khoảng trống, một sự trống vắng lạ lùng, như thể một điều gì đó đã rời đi. Anh bước chậm rãi qua từng phòng, không có gì thay đổi, nhưng chính cái không có gì ấy lại khiến anh rùng mình. Đêm đó, anh lại nằm mộng. Trong mơ, vẫn là cô gái áo dài trắng năm xưa, nhưng lần này, cô đứng ở cuối hành lang, ngoảnh lưng lại. Bóng cô mờ dần, rồi tan vào ánh sáng đỏ rực như hoàng hôn loang lổ. Chỉ còn lại một câu nói vẳng lại, như gió thoảng. Cảm ơn anh, đã để em được yên. Anh bừng tỉnh. Giọt nước mắt, không biết từ khi nào đã lăn xuống gối. Vậy là mọi chuyện đã kết thúc. Anh nghĩ thế. Cho đến một đêm nọ, gần một tháng sau đó. Khi đang ngủ say, anh bỗng tỉnh giấc. Không phải vì tiếng động, cũng không phải do giấc mơ, mà là bởi một cảm giác rất lạ, như có người đang nhìn chằm chằm vào anh trong bóng tối. Anh mở mắt. Phòng tối om, nhưng một mùi hương không quen thuộc len vào mũi anh. Không phải hương nhang, không phải mùi gối chăn, mà là mùi hoa nhài, lẫn với mùi đất ẩm, mát lạnh và ngai ngái, như vừa đào bới từ một nấm mồ. Và từ đâu đó, hình như có tiếng cười khẽ trong cổ họng ai đó. Phong nín thở, cảm giác ấy quay lại. Nhưng lần này, không còn dịu dàng như trước. Chuyện gì đang xảy ra? Liệu đó có còn là vong lành từng theo anh? Hay một điều gì đó khác? Một thực thể mới? Bạn có từng ngửi thấy một mùi hương kỳ lạ vào nửa đêm mà không biết từ đâu tới? Nếu đã từng, hãy để ý kỹ, vì có thể nó đang đến gần hơn bạn nghĩ. Dấu hiệu 6. Mùi hương lạ xuất hiện lúc nửa đêm. Bạn đã từng ngửi thấy một mùi hương trầm thoảng qua giữa đêm, nhưng nhìn quanh, không có nén nhang nào đang cháy. Câu chuyện bắt đầu từ một buổi tối lặng gió ở Quảng Nam. Trong một căn nhà nhỏ nằm cuối hẻm, có một người phụ nữ trung niên sống một mình. Bà tên Hảo. Chồng mất sớm, con cái đi làm ăn xa, bà quen với sự tĩnh mịch như một phần của đời sống. Ban ngày, bà vẫn thường ra vườn nhổ cỏ, tưới hoa. Mỗi bước chân đều chậm,
đều như một điệu kinh trì tụng mà thời gian đã dạy bà. Nhưng đến đêm, cái yên bình ấy lại mang theo một thứ gì đó, không dễ gọi tên. Lúc đầu, chỉ là một mùi trầm thoảng qua, rất nhẹ, rất nhanh, như ai đó vừa bước ngang và để lại một vệt hương. Lúc ấy là khoảng 3 giờ sáng. Bà giật mình tỉnh dậy, mở cửa nhìn ra ngoài. Trăng đã lên cao, chiếu qua giàn hoa giấy rũ bóng xuống nền sân gạch. Không một bóng người, không một âm thanh. Nhưng mùi hương vẫn còn đó. Bà tự nhủ, có lẽ nhà hàng xóm đốt hương muộn, khói theo gió thổi sang. Nhưng sang hôm sau, và hôm sau nữa, đêm nào cũng vậy. Cứ đúng giờ ấy, trong không gian tĩnh lặng, hương trầm lại ghé qua, mơ hồ, dịu nhẹ, mà quẩn quanh trong tâm trí bà đến tận sáng. Ban ngày, bà đem chuyện ấy kể với bà Năm bán chè đầu ngõ, người vốn theo đạo Phật lâu năm. Bà Năm khựng lại một nhịp, rồi nhẹ giọng hỏi, có khi nào có người đang tìm bà không? Câu nói ấy như gieo một hạt mầm vào lòng bà Hảo. Và rồi, những ngày sau, bà bắt đầu để ý nhiều hơn. Trong góc nhà, đôi lúc bà thấy có cái gì đó lay động rèm cửa. Một cái bóng thấp thoáng, đứng ngoài cửa sổ, nhìn vào, rồi biến mất khi bà mở cửa. Không một ai, không một dấu chân, chỉ còn dư lại là mùi hương, dày hơn trước và lạnh hơn rất nhiều. Một đêm, bà mộng thấy một người đàn bà mặc áo tang, tóc dài phủ mặt, đứng quay lưng lại, tay cầm bó nhang cháy giang dở. Người đó không nói một lời, chỉ đứng đó thật lâu, rồi quay đầu lại, nhưng khuôn mặt thì trống rỗng. Bà Hảo bật dậy, mồ hôi lạnh toát cả lưng áo. Đêm ấy, bà thắp đèn dầu, ngồi trong gian bếp đến sáng. Sáng hôm sau, bà tìm đến chùa làng, gặp sư cô trụ trì, kể hết mọi chuyện. Vị sư không ngạc nhiên, cũng không vội vã phán xét, chỉ từ tốn bảo bà rằng có khi đó là một vong linh chưa siêu thoát, đang mong một lời cầu nguyện, một chút lòng từ bi. Bà trở về nhà, lòng trộn rộn không yên. Tối hôm đó, bà kê một bàn gỗ nhỏ sát vách, trải khăn trắng, đặt một chén cơm, một ly nước lọc, thắp một nén hương, lần đầu tiên sau nhiều năm. Rồi bà ngồi xếp chân bán già, hai tay chắp trước ngực, và bắt đầu tụng bài kinh Địa Tạng Bồ Tát bổn nguyện, dù giọng còn ngập ngừng, từng chữ như rơi vào hư không, nhưng bà cảm được một điều rất rõ, rằng không gian quanh mình đang lắng lại. Chỉ một đêm sau đó, bà không còn ngửi thấy mùi trầm nữa, không còn bóng người ngoài cửa sổ. Mọi thứ dường như yên tĩnh trở lại. Nhưng sự tĩnh lặng lần này không khiến bà sợ hãi, mà như thể có điều gì đó đã được giải thoát. Cho đến một buổi sáng nọ, bà mở cửa, và dưới gốc mai già có một mảnh vải nhỏ, vương lại mùi hương trầm nhẹ nhẹ. Bạn có bao giờ tự hỏi, những mùi hương mình ngửi thấy có thực sự chỉ là hương trầm, hay là một lời nhắn gửi từ thế giới khác? Vì đêm đó, trong giấc mơ, bà lại thấy người phụ nữ mặc áo tang ấy. Nhưng lần này, bà ấy cúi đầu và nói được một câu: cảm ơn bà đã thắp sáng đoạn đường tôi đi. Chỉ vậy thôi, rồi tan vào ánh sáng phía sau. Nhưng đó chưa phải là đoạn cuối cùng. Vì một tuần sau, bà Hảo nhận được một bức thư, không để tên, không có người gửi, trong đó chỉ có đúng một dòng chữ, viết bằng nét mực nhòe nước mắt: mẹ ơi, con đã về rồi. Bức thư ấy đến một cách kỳ lạ, không tem, không dấu bưu điện. Ai đó đã đích thân để trước cửa nhà bà vào một sáng sớm sương mờ răng kín. Bà Hảo nhặt lên, lòng dấy lên một cảm giác rờn rợn. Nét chữ nghiêng nghiêng, mềm mại, quen thuộc như thể được viết từ bàn tay của người thân đã khuất. Nhưng bà không còn ai cả. Chồng mất, con cái đi xa. Người con gái duy nhất đã mất tích từ 15 năm trước trong một vụ tai nạn chìm thuyền ở sông Thu Bồn. Không tìm được xác. Bà Hảo ngồi thẫn thờ rất lâu. Trong thư không có gì khác, chỉ một dòng duy nhất: mẹ ơi, con đã về rồi. Suốt 3 đêm liên tiếp sau đó, bà Hảo không ngủ được. Nhưng kỳ lạ thay, mùi hương trầm không còn xuất hiện nữa. Không còn giấc mơ, không còn bóng dáng ngoài cửa sổ. Mọi thứ trở nên im lặng tuyệt đối. Lặng đến mức bà cảm tưởng như căn nhà mình không còn người sống, mà chính bà mới là hồn ma đang tồn tại trong một cõi mờ ảo nào đó. Và rồi, sáng ngày thứ tư, bà quyết định đến chùa một lần nữa. Sư cô nghe xong liền thở dài thật sâu, rồi nhẹ giọng nói: không phải vong nào cũng giữ. Có những người ở lại chỉ vì một nỗi luyến tiếc. Họ không cần gì hơn ngoài một lời cầu nguyện, một chút yêu thương được hồi hướng, và đôi khi chỉ cần một lòng thành. Bà Hảo cúi đầu, khóe mắt đỏ hoe. Những gì bà làm có lẽ chẳng lớn lao gì, nhưng nếu nó có thể giúp một linh hồn tìm được ánh sáng, thì đó là điều bà sẽ tiếp tục làm. Từ hôm ấy,
bà tụng kinh đều đặn mỗi tối, không còn vì sợ hãi, mà vì lòng từ. Dù chẳng biết người trong giấc mơ là ai, bức thư kia là của ai, nhưng trong sâu thẳm tâm can, bà tin rằng một phần nào đó đã được hóa giải. Hương trầm giờ không còn là dấu hiệu của ám ảnh, mà là một nhắc nhở rằng thế giới bên kia vẫn dõi theo chúng ta. Và đôi khi, chúng chỉ cần một chút cảm thông để yên lòng ra đi. Bạn còn nhớ câu nói này không? Có những hương thơm không từ hoa, mà từ tâm thức lưu luyến của người chưa siêu thoát. Liệu bạn đã từng ngửi thấy mùi hương mà không ai khác cảm nhận được? Nhưng khoan, những dấu hiệu chưa dừng lại ở đó. Vì có một hiện tượng thường chỉ trẻ em mới thấy được. Khi đứa trẻ trong nhà bỗng dưng đứng lặng, nhìn chăm chăm vào khoảng không, như thể đang đối diện với một linh hồn mà người lớn không thể thấy được. Dấu hiệu 7. Trẻ em trong nhà nhìn chăm chăm vào khoảng không. Một câu hỏi nghe qua tưởng như ngây ngô, nhưng với những ai từng trải qua, chứng kiến hoặc thậm chí là từng nghe kể, thì đó lại là một thực tế rợn người, khiến không ít người lớn phải rùng mình. Ngày xưa, ở ngoại ô Cần Thơ, có một gia đình nhỏ sống trong một ngôi nhà mái ngói, nằm sâu trong con hẻm vắng, yên bình quanh năm. Gia đình gồm 2 vợ chồng và một bé gái tên Thư, mới tròn 3 tuổi. Thư là một đứa bé lanh lợi, hoạt bát, mắt tròn xoe như 2 hạt nhãn, mỗi lần cười là ánh mắt rực lên như nắng ban mai. Mỗi ngày, Thư vẫn hay chơi đùa trong nhà, đôi lúc chạy vòng quanh sân, có khi tự chơi một mình với búp bê. Nhưng có một điều khiến người mẹ cảm thấy kỳ lạ, đó là thỉnh thoảng, cô bé lại đứng yên lặng trước góc tường nơi có chiếc tủ thờ cũ. Gương mặt bé nghiêm lại, mắt nhìn chăm chăm vào một điểm vô hình, rồi nhẹ nhàng vẫy tay, như đang chào ai đó. Khi mẹ hỏi, con làm gì đó, Thư chỉ đáp rất nhỏ, có cô kia đứng nhìn con cười. Ban đầu, người mẹ nghĩ con mình tưởng tượng, vì trẻ nhỏ đôi khi vẫn hay tưởng tượng ra bạn bè vô hình. Nhưng điều bất thường bắt đầu lặp đi lặp lại, mỗi ngày, vào đúng giờ đó, bé lại đứng vào đúng chỗ đó. Lúc thì cười, lúc lại khựng lại như bị ai của trách. Có hôm, bé quay đi, nói lý nhí, hôm nay cô buồn, cô không cười nữa. Rồi một đêm nọ, trời nóng hầm hập giữa mùa khô, vậy mà Thư khóc thét giữa đêm, vừa giãy giụa vừa la lên. Mẹ ơi, cô ấy không vui, cô ấy nhìn con dữ lắm, con sợ. 2 vợ chồng bật dậy, đèn đuốc sáng trưng, mà trong phòng chỉ có tiếng quạt quay đều đều, không có gì khác thường. Nhưng ánh mắt hoảng loạn của con gái họ không giống như một cơn mộng mị thông thường. Người cha quyết định bế con sang phòng mình, nhưng từ đó, Thư nhất quyết không chịu ngủ trong phòng riêng nữa. Cứ mỗi lần mẹ dỗ đi ngủ, bé lại chỉ tay vào góc tường. Cô ấy đứng đó đó mẹ không thấy hả? Câu nói ấy khiến người lớn cứng người, lạnh gáy. Mỗi đêm sau đó, dù có để đèn ngủ, để cửa mở, thậm chí cho ngủ chung, Thư vẫn thỉnh thoảng ngồi bật dậy giữa đêm, chỉ tay vào khoảng không. Người mẹ bắt đầu cảm thấy bất ổn. Họ gọi bác sĩ nhi tới khám, không có bệnh gì. Rồi họ thử đưa bé đi khám tâm lý, nhưng kết quả lại bình thường. Cuối cùng, trong cơn lo lắng cùng cực, người mẹ khẽ nói trong nước mắt. Em nghe người ta nói, trẻ con đôi khi thấy được thứ mình không thấy. Có khi, trong nhà mình, đang có ai đó chưa được siêu thoát. Họ mời một vị sư thầy lớn tuổi từ chùa Phước An về xem nhà. Thầy đến vào buổi sáng, đi quanh nhà một vòng, ánh mắt chậm rãi lướt qua từng món đồ, từng tấm ảnh treo tường. Khi đến gần bàn thờ cũ, thầy dừng lại rất lâu, rồi quay lại nói khẽ, trẻ nhỏ là tấm gương chưa dính bụi, thấy được những điều mà người lớn vì nghi hoặc mà bỏ quên. Nhà này có người chưa được siêu thoát, và dường như họ chưa muốn rời đi. Người cha hỏi trong lo sợ, có thể là ai ạ, thầy? Thầy không trả lời ngay, chỉ bảo, tối nay gia đình tụng bát nhã, còn ngày mai lập lễ cúng chay. Đừng hỏi, hãy lắng nghe. Đêm đó, trong tiếng chuông mõ vang đều, ánh nến lập lòe trên bàn thờ, Thư không còn khóc nữa. Bé thiếp đi trong lòng mẹ, hơi thở đều đặn, gương mặt không còn nhăn nhó như mọi khi. Nhưng lúc nửa đêm, đúng khoảnh khắc im lặng nhất, bé bỗng thì thầm trong mơ. Cô ấy đi rồi, nhưng cô buồn lắm. Đó là một câu nói, khiến cả người mẹ ngồi chết lặng. Một sự thật nào đó, dường như đang dần lộ diện, qua miệng của một đứa trẻ chỉ mới biết nói sói chưa lâu. Và rồi, điều bất ngờ nhất lại xảy ra khi cả nhà tưởng rằng mọi chuyện đã kết thúc. Người mẹ đó kể lại, có những đêm, cô bé giật mình tỉnh dậy giữa khuya, nắm chặt tay mẹ, thở gấp gáp như vừa chạy trốn từ một nơi nào đó.
hỏi gì con cũng không nói, chỉ khóc không ngớt. Rồi sáng hôm sau, khi được mẹ dắt ra sân, cô bé lại chỉ tay vào góc nhà nơi trồng một khóm trà, nói rất khẽ, cô ấy đứng ở đó. Gia đình bắt đầu lo lắng, vì không tìm được lời giải, họ đến chùa hỏi sư thầy. Vị sư chỉ khẽ trầm mặt, chỗ đó trước từng là một khu đất mộ thời Pháp, đã có người mất ở đó, âm khí nặng, trẻ nhỏ chưa vướng bụi đời, thường cảm được những thứ xấu tế. Gia đình lập lễ cầu siêu, cô bé được dạy chắp tay, cùng mẹ tụng mỗi đêm. Nam Mô A Di Đà Phật, hồi hướng cô ấy về cõi lành. Thời gian trôi qua, những tiếng cười trong vô hình, những ánh nhìn lặng lẽ trong góc nhà cũng dần biến mất. Cô bé trở lại vui vẻ, không còn co mình lặng lẽ, đôi mắt cũng sáng hơn trông thấy. Nhưng với những ai đã từng chứng kiến, câu chuyện đó không chỉ là nỗi sợ của một gia đình, mà nó là lời nhắc thầm thì cho những ai vẫn nghĩ rằng mọi hiện tượng kỳ lạ trong nhà chỉ là do gặp gió hay bị mò gà. Bỏ qua những tín hiệu mỏng manh ấy là đang bỏ qua một lời cảnh báo rất rõ ràng từ thế giới không hình dáng. Người mẹ đó sau này vẫn giữ thói quen thắp nhang mỗi ngày. Cô nói, không phải vì sợ, mà là vì biết rằng, ngay trong không gian sống của mình, vẫn có những linh hồn lang thang, chỉ cần được đối xử bằng lòng từ bi. Và rồi một ngày kia, khi cả nhà đã yên giấc, lại có tiếng gõ cửa vào đêm muộn, không phải tiếng gió, cũng không phải tiếng mèo kêu, mà là tiếng gõ nhỏ, đều đặn và rất rõ ràng. Khi cánh cửa mở ra, không có ai đứng đó, nhưng dưới ánh đèn vàng le lói, trên nền xi măng lạnh, có một dấu chân trẻ con, ướt đẫm nước. Như thể, dấu vết của một linh hồn trở về, lần cuối. Nhưng có một câu hỏi vẫn ở lại trong đầu người mẹ suốt nhiều năm sau. Tại sao cô ấy không buồn nữa? Cô đã thấy điều gì? Có người từng trải, họ nói rằng, những linh hồn khi được hồi hướng đầy đủ, đủ lễ, đủ tâm, thì họ sẽ nhẹ nhàng rời đi. Nhưng nếu chưa đủ duyên, chưa đủ người hồi hướng, họ sẽ quay lại. Và mỗi lần quay lại, họ không còn dịu dàng nữa. Bởi vậy, nếu một ngày nào đó, con bé nhà bạn bỗng dừng lại, nhìn chăm chú vào một khoảng trống, rồi vẫy tay, hãy hỏi thật nhẹ nhàng, con thấy ai đó hả? Và hãy để câu trả lời ấy là dấu chỉ nhắc bạn trước khi tai họa hay bất hạnh lặng lẽ gõ cửa. Dấu hiệu 8. Gặp tai nạn hoặc xui xẻo liên tục. Tại sao có những người, dù cẩn thận từng bước chân, vẫn vấp ngã không ngừng? Một câu hỏi nghe có vẻ đơn giản, nhưng nếu bạn đã từng chứng kiến ai đó gặp xui xẻo triền miên, hết lần này đến lần khác, thì bạn sẽ hiểu, có những thứ không thể giải thích chỉ bằng sự tình cờ. Ở một con hẻm nhỏ tại Bình Dương, có một người đàn ông tên Hưng, làm thợ sửa điện lạnh. Anh là người điềm đạm, ít nói, có thói quen giữ lịch trình đều đặn mỗi ngày. Nhưng chỉ trong một tuần, Hưng gặp liền 3 tai nạn nhỏ, khiến người xung quanh bắt đầu nghi ngờ rằng có điều gì đó không ổn. Lần đầu tiên, anh đang trèo lên thang lắp máy lạnh cho một khách quen, thì bỗng nhiên chân trượt, cả người đổ ập xuống nền xi măng. May mà chỉ bong gân nhẹ. Mọi người nói, do trời nóng, mồ hôi làm trơn. Lần thứ hai, trên đường đi làm, xe máy của anh bỗng hỏng thắng giữa đoạn dốc. Hưng thắng gấp, ngã sấp mặt, đầu gối chảy xước, điện thoại vỡ nát. Lần này thì bạn bè trêu, chắc gặp hạn tuổi. Nhưng đến lần thứ 3, khi đang đi xuống cầu thang nhà trọ, đèn vụt tắt, Hưng hụt chân, ngã đập vai vào tường. Lúc ấy, một tiếng thở dài rất nhẹ, vang lên sát sau lưng anh. Hưng quay lại, nhưng sau lưng không có ai cả. Chỉ là một hành lang vắng, im ắng đến rợn người. Đêm đó, anh không ngủ được. Và rồi, những câu hỏi lặng lẽ bắt đầu xuất hiện trong đầu anh. Có thật mọi chuyện là trùng hợp không? Hay là có ai đó đang đi theo mình? Một người bạn thân, làm nghề tài xế, sau khi nghe chuyện liền thở dài. Mày thử đi xem thầy đi. Có khi, có vong theo đó. Hưng là người theo chủ nghĩa duy lý, ít tin vào mấy chuyện tâm linh. Nhưng không hiểu sao, lần này, anh lại thấy mình không còn chắc chắn nữa. Một buổi sáng chủ nhật, anh tìm đến một bà thầy bói có tiếng ở Tân Uyên. Căn nhà nhỏ nằm nép bên một lùm tre, bốc mùi nhang thơm nồng nặc. Vừa nhìn mặt, bà thầy đã nhíu mày. Anh bị đeo rồi. Một phụ nữ, tóc dài, mắt buồn, đi theo sát anh từ lâu. Hưng sững người. Là ai? Sao lại theo tôi? Bà thầy không trả lời ngay, chỉ lấy ra một tấm gương tròn, đặt trước mặt anh, nhỏ giọng bảo. Đừng hỏi, nếu anh còn nghi ngờ, hãy nhìn vào đây. Trong ánh sáng lập lòe từ cây nến đỏ, tấm gương bỗng mờ dần. Và trong khoảnh khắc ngắn ngủi, Hưng thấy một bóng người, thấp thoáng,
mái tóc dài che gần hết khuôn mặt, nhưng ánh mắt thì sáng rực, nhìn thẳng vào anh. Lạnh sống lưng. Hưng lập tức xin bà thầy chỉ cách hóa giải. Bà chỉ gật gù, bảo cần cúng một lễ lớn, đốt hình nhân, lập đàn giải hạn, mua 3 loại bùa đem theo bên người. Nhưng trước khi rời đi, Hưng hỏi thêm, nếu không cúng thì sao? Bà ta chỉ đáp một câu, khiến anh rùng mình. Thì lần thứ 4, có thể không còn là may mắn nữa. Nhưng rồi, một chuyện bất ngờ xảy ra, khiến Hưng dừng lại, không theo lời bà thầy bói, và chính điều đó đã đưa anh đến một khúc ngoặt khác của đời mình. Hưng mang theo lời cảnh báo đó suốt trên đường về. Trong lòng ngổn ngang, bà thầy bói nói đúng, nhưng cái cách giải quyết lại quá lạnh lẽo. Anh không muốn hóa giải một điều gì đó bằng sự sợ hãi. Anh muốn hiểu, chứ không chỉ né tránh. Thế là hôm sau, anh tìm đến một nơi hoàn toàn khác, chùa Hoàng Pháp. Ngôi chùa nằm ở một vùng ven, không khí yên tĩnh, tiếng chuông nhẹ rơi giữa buổi trưa vắng. Hưng gặp một vị sư lớn tuổi, khuôn mặt hiền từ, ánh mắt sâu như nước hồ thu. Khi nghe xong mọi chuyện, vị sư không kinh ngạc, không phủ nhận, chỉ khẽ mỉm cười, rồi hỏi một câu tưởng chừng không liên quan. Nếu anh là một linh hồn lang thang, thì anh mong người trần đối xử với mình thế nào? Hưng lặng người. Lần đầu tiên, anh không cảm thấy sợ nữa. Anh thấy tội, một nỗi thương xót mơ hồ trào lên trong lòng. Như thể, linh hồn kia, nếu thật sự tồn tại, cũng chỉ là một kẻ cô đơn, chưa được ai hồi hướng, chưa được ai thương tưởng. Vị sư khuyên anh không nên làm lễ đốt hình nhân như người ta vẫn bảo. Thay vào đó, hãy phát tâm phóng sinh, in kinh tặng người, tụng 49 ngày hồi hướng. Không phải để đuổi đi, mà để tiến đi, bằng lòng từ bi. Hưng làm theo. Anh bắt đầu tụng kinh mỗi đêm. Dù không hiểu hết, nhưng anh tụng bằng tất cả sự chân thành. Mỗi buổi sáng, anh đều đứng trước ban thờ nhỏ mới lập, khấn. Nếu cô thật sự đang ở đây, xin hãy tha thứ cho điều gì đó tôi không nhớ. Xin hãy yên lòng, và tìm về ánh sáng. Thời gian dần trôi, những sự cố cũng dần vắng bóng. Công việc trở lại suôn sẻ. Cơ thể anh nhẹ nhõm hơn. Giấc ngủ cũng không còn chập chờn như trước. Nhưng rồi, vào đêm thứ 49, khi Hưng tụng kinh xong, tắt đèn chuẩn bị đi ngủ, thì một giấc mơ kỳ lạ ùa đến. Trong giấc mơ, anh đang đứng giữa một cánh đồng lúa mênh mông. Mây đen kéo về, gió thổi ràn rạt. Từ xa, một người đàn bà mặc áo đen tiến lại. Mái tóc dài bay trong gió. Bà ta nhìn anh, ánh mắt không oán hận, mà đầy trống rỗng. Khi chỉ còn cách nhau vài bước, bà dừng lại, mỉm cười rất nhẹ, rồi quay lưng bỏ đi. Không một tiếng động. Chỉ có làn gió cuối mùa, thổi qua khoảng trống trong tim anh, để lại cảm giác bâng khuâng không nói thành lời. Hưng tỉnh dậy, người ướt đẫm mồ hôi, nhưng trong lòng là một cảm giác lạ thường, nhẹ nhõm, nhưng cũng băn khoăn, như thể có điều gì đó vẫn chưa trọn vẹn. Từ hôm đó, Hưng dọn dẹp lại căn phòng trọ, treo thêm chuông gió, mở nhạc niệm Phật mỗi sáng. Mọi chuyện tưởng như đã qua. Nhưng rồi, chỉ một tuần sau, Hưng nhận ra mình bắt đầu có một cảm giác rất kỳ lạ. Không còn là tai nạn, không còn là bóng người trong gương, mà là một thứ khác, thầm lặng hơn. Mỗi sáng thức dậy, anh thấy trong lòng nặng trĩu, không muốn đi làm, không muốn nghe điện thoại, không muốn gặp bất cứ ai. Ánh nắng ngoài cửa sổ cũng trở nên chói mắt, khó chịu. Anh bắt đầu tránh né bạn bè, tắt máy liên tục và ngồi hàng giờ không nói gì. Có lúc, anh thấy như có một bàn tay vô hình đang siết nhẹ vào tim mình. Một cảm giác u uất, mơ hồ, không lý do. Cứ như thể có một lớp sương lạnh đang phủ dần lên tâm trí anh. Và lần này, nó không đến từ bên ngoài, mà từ chính bên trong. Dấu hiệu 9. Tâm trạng u uất không lý do, không muốn tiếp xúc ai. Có bao giờ bạn tỉnh dậy vào một buổi sáng đẹp trời, chim hót ngoài cửa sổ, nắng rọi qua màn, mà lòng thì trống rỗng đến lạnh người? Không có chuyện buồn nào xảy ra, không ai làm tổn thương bạn, không thất bại, không mất mát, vậy mà vẫn không thể mỉm cười. Đó là cảm giác mà cô giáo Hương, một giáo viên dạy văn nổi tiếng ở Ninh Bình, đã sống cùng suốt gần 1 năm. Cô vốn là người cởi mở, luôn xuất hiện với nụ cười hiền từ và ánh mắt biết nói. Học sinh yêu quý, đồng nghiệp nể trọng, nhiều phụ huynh còn gọi cô là người gieo chữ có trái tim. Vậy mà, từ giữa năm học ấy, Hương bỗng nhiên đổi khác. Ban đầu, chỉ là những buổi họp cô đến trễ.
rồi những lần từ chối lời mời cà phê từ bạn bè. Dần dần, cô trở nên lặng lẽ. Giờ ra chơi, trong khi giáo viên khác chuyện trò rôm rả, cô ngồi lặng trong phòng nghỉ, mắt nhìn xa xăm qua cửa sổ, như đang dõi theo một điều gì vô hình mà chẳng ai thấy. Một đồng nghiệp thân thiết kể lại, có hôm mình bước vào phòng, thấy cô ấy ngồi bất động rất lâu, tay cầm cuốn sách đã mở nhưng không đọc. Mình hỏi thì chỉ cười nhẹ rồi lảng sang chuyện khác. Mọi người lo lắng, có người thì thầm, hay cô ấy bị trầm cảm, hay là có chuyện trong gia đình, hay là duyên âm. Nhưng bản thân Hương cũng không hiểu mình đang gặp chuyện gì. Không đau bệnh, không mất mát, không biến cố. Chỉ là có một nỗi buồn, không thể gọi tên. Một khoảng trống, không thể lấp đầy. Đêm xuống, khi thành phố lên đèn, cô thường bật nhạc giao hưởng nhẹ, rồi ngồi thẫn thờ hàng tiếng đồng hồ bên cửa sổ. Có hôm, hàng xóm thấy cô đi ra ngồi ngoài sân, dưới gốc xoài già, mắt mở to nhưng không chớp, tay đặt lên ngực như cố cảm nhận một điều gì. Một buổi chiều cuối thu, sau tiết dạy cuối, Hương được một đồng nghiệp lớn tuổi kéo nhẹ tay, ngồi xuống ghế đá sau trường. Người đó nhẹ nhàng hỏi, em có tâm sự gì không? Chị thấy em như đang gồng gánh điều gì đó không tên. Hương im lặng rất lâu, rồi chỉ thốt ra một câu, chị ơi, trong lòng em như có một đám mây đen, nó không tan, nó chỉ nặng dần. Câu nói ấy khiến người đồng nghiệp rùng mình. Vì năm xưa, người chị này từng trải qua một giai đoạn tương tự, và điều giúp chị vượt qua không phải là thuốc, không phải là nghỉ ngơi, mà là một khóa tu đặc biệt ở chùa Ba Vàng, nơi người ta học cách buông bỏ oán kết và hồi hướng cho oan gia trái chủ. Nghe đến hai chữ oan gia, Hương thoáng giật mình. Nhưng không hiểu sao, lần đầu tiên sau nhiều tháng, tim cô như chợt đập mạnh hơn. Một luồng khí lạnh mơ hồ chạy dọc sống lưng, rồi biến mất. Đêm ấy, cô không ngủ được. Trong lúc lặng lẽ đọc lại những bài thơ cũ mình từng giảng, tay cô run lên khi bắt gặp câu thơ của Nguyễn Bính. Lòng buồn không hiểu vì đâu. Cô nhìn quanh căn phòng, mọi thứ vẫn ở nguyên vị trí, nhưng ánh sáng từ bóng đèn dường như mờ hơn thường lệ. Một góc phòng, như có ai đó vừa thoáng qua. Cô nhắm mắt lại, thì thấy một người phụ nữ tóc rối, đứng sau rèm cửa, không rõ mặt, không tiến lại, chỉ đứng đó. Hương giật mình mở mắt, nhưng không thấy gì, chỉ có rèm cửa nhẹ rung dù không có gió. Câu hỏi bắt đầu xuất hiện trong đầu cô, như những chiếc kim nhỏ chích vào từng góc khuất của tâm thức. Lẽ nào, có điều gì đó vẫn chưa được giải, và cũng từ hôm đó, cô quyết định nghe theo lời khuyên. Lên đường về chùa, trong lòng không có một đức tin trọn vẹn, chỉ là một niềm hy vọng mỏng manh rằng, có lẽ ở đâu đó, sẽ có ai đó, hiểu được tiếng thở dài không thành lời trong lòng mình. Chuyến xe đưa cô rời khỏi phố thị, và cô không biết rằng sau khóa tu ấy, trong một giấc mộng rất lạ, một sự thật chôn vùi từ bao kiếp đã bắt đầu hé mở. Cô giáo Hương đến chùa vào một sáng mờ sương. Gió thổi nhẹ qua hàng cây đại thụ, tiếng chuông chùa ngân dài như dẫn lối về một miền nào sâu lắm trong tiềm thức. Cô không nói nhiều với ai, chỉ lặng lẽ ghi danh, nhận áo lam và tham dự khóa tu buông bỏ oán kết, hồi hướng oan gia trái chủ. Ban đầu, mọi thứ với Hương rất xa lạ. Tụng kinh, thiền định, lễ sám hối, đều như một ngôn ngữ chưa từng học. Nhưng kỳ lạ thay, chỉ sau 3 ngày, cô thấy lòng dịu lại. Những tiếng vọng vô hình trong ngực như lùi xa, nhường chỗ cho một khoảng lặng nhẹ tênh mà trước đó cô tưởng mình không bao giờ còn cảm nhận được. Tối ngày thứ 7, trong một buổi lễ thắp nến tri ân, giữa ánh sáng vàng nhạt lay động theo gió, Hương ngồi gập gối, hai tay chắp trước ngực, mắt khép hờ. Giây phút đó, không còn tiếng tụng kinh, không còn tiếng gió, chỉ còn một hình ảnh hiện lên rất rõ trong tâm thức cô. Một người phụ nữ mặc áo bà ba đen, tóc xóa dài, tay bị trói bằng dây thừng, ngồi gục ở chân cầu ao. Người ấy quay đầu lại nhìn cô, không một lời, nhưng nước mắt chảy dài, chảy như chưa từng được khóc suốt 100 năm. Rồi bỗng nhiên, tất cả tan biến trong một làn sáng trắng rực. Hương bật mở mắt, tim đập dồn dập, toàn thân toát mồ hôi lạnh. Nhưng cũng chính giây phút đó, cô biết, bóng tối trong lòng mình là tiếng khóc bị chôn vùi của một linh hồn chưa siêu thoát trong chính dòng nghiệp thức mà cô đã vô tình mang theo. Ngày trở về, Hương không nói với ai về giấc mộng ấy, nhưng những ai gặp lại cô đều ngạc nhiên. Cô Hương dạo này khác lắm, ánh mắt như sáng hơn, giọng nói ấm lại. Cô vẫn sống một mình trong căn nhà cũ ven thành phố, vẫn dạy văn, vẫn viết lách. Nhưng mỗi sáng, trước khi ra khỏi nhà, cô luôn chắp tay, khấn một câu ngắn: Nam Mô A Di Đà Phật, hồi hướng cho những người chưa được an. Và từ đó, không còn đám mây đen nào nữa. Nhưng có những đêm,
Khi ngồi soạn bài, cô chợt cảm thấy như có ai đó lướt qua phía sau. Một làn gió nhẹ, mùi trầm phảng phất và bóng đèn khẽ chớp. Cô quay đầu lại, không ai cả. Chỉ là tấm rèm cửa vẫn đang nhẹ rung như vừa có người bước qua, và đó cũng chính là lúc ta bước vào một trong những dấu hiệu rùng mình nhất. Thấy bóng người lướt qua, nhưng khi quay lại, không ai. Dấu hiệu 10. Thấy bóng người lướt qua, nhưng khi quay lại, không ai. Có những thứ, bạn chỉ cần thấy một lần là ám ảnh cả đời. Và điều đáng sợ nhất, không phải là một gương mặt kinh hoàng, mà là một bóng người vụt qua trong im lặng, khi bạn biết rõ, căn nhà ấy, chỉ có mình bạn. Câu chuyện lần này xảy ra ngay giữa lòng Hà Nội, không phải ở làng quê hẻo lánh, cũng không phải biệt thự ma ám, mà là một phòng trọ cũ kỹ nằm trong con ngõ nhỏ quận Hai Bà Trưng. Nhân vật chính là Phan, một thanh niên ngoài 20, quê Nam Định, lên Hà Nội làm kỹ sư cầu đường. Phan không mê tín, không nhút nhát, lại càng không dễ bị ám ảnh bởi mấy chuyện tâm linh. Nhưng từ ngày dọn đến căn phòng trọ ấy, anh bắt đầu sống trong một cảm giác mà không từ nào có thể gọi tên. Đó là một căn phòng rộng khoảng 20 mét vuông, cửa gỗ sơn xanh đá bạc màu, trần thấp, quạt trần quay kéo kẹt như sắp rơi. Nhưng giá rẻ, và chủ nhà thì vội vàng cho thuê, không cần đặt cọc. Đêm đầu tiên, Phan đang dọn đồ thì đèn nhấp nháy 2 lần, rồi tắt ngúm. Anh chửi thề, ra cầu dao, không vấn đề gì. Bật đèn lại, sáng. Anh tự trấn an, chắc đường dây cũ, rồi tiếp tục sắp xếp. Khoảng 1 giờ sáng, khi đang cầm điện thoại nằm lướt mạng, anh rõ ràng thấy một cái bóng mờ lướt ngang qua khe cửa phòng tắm. Nhẹ, rất nhẹ, nhưng đủ để tim anh khựng lại. Anh vùng dậy, bật đèn sáng trưng, soi khắp nhà, không một ai. Phan cười gượng, lắc đầu, mình bị ảo giác rồi. Nhưng 3 đêm liên tiếp, cái bóng ấy lại xuất hiện. Luôn là lúc 1 giờ sáng, luôn là một thoáng lướt ngang. Lần thứ 4, anh cố nán lại bên bàn làm việc, mắt không rời khỏi cánh cửa phòng tắm. Và đúng 1 giờ, đèn nhấp nháy. Một tiếng cạch nhẹ vang lên từ cửa phòng, dù không ai chạm vào. Anh chạy ra, vẫn không ai. Nhưng tấm rèm treo gần cửa sổ, đang đung đưa, như có ai vừa bước qua. Sáng hôm sau, anh quyết định lắp camera. Một chiếc đơn giản, có hồng ngoại và thu âm. Tối đó, anh đi ngủ sớm, mong ghi lại được điều gì đó. Nhưng sáng hôm sau mở lại camera, chỉ thấy một đoạn hình ảnh rung nhẹ, và tiếng cạch, rồi màn hình đen ngòm trong đúng 15 giây. Nhưng điều khiến anh lạnh sống lưng, là âm thanh thở khe khẽ, như sát ngay ống kính, mà không có hình. Phan mang đoạn clip cho đồng nghiệp xem. Một người đùa, chắc có ma đấy ông ơi, kiếm sư thầy về tụng đi. Mọi người cười ồ, chỉ riêng Phan, không cười nổi. Bởi tối hôm đó, khi đang nằm nhắm mắt cố dỗ giấc, anh bỗng cảm thấy rõ ràng có ai đó ngồi xuống ở mép giường. Anh mở mắt, không ai, nhưng nệm vẫn còn lóm xuống một bên. Từ đó, mỗi đêm là một cuộc đấu trí với chính mình. Anh bật đèn ngủ, mở máy tính phát nhạc Phật, xịt tinh dầu, để gương soi thẳng cửa. Nhưng tất cả đều không xua được cảm giác mình đang bị quan sát. Và rồi, một đêm mưa gió, giấc mơ ấy đến. Trong mơ, Phan đứng giữa căn phòng trọ, nhưng mọi vật đều phủ bụi. Một tiếng khóc vang lên sau lưng. Anh quay lại, thấy một cô gái mặc áo dài trắng, tóc xóa, đứng dưới bóng đèn chớp tắt. Cô nói một câu, rất khẽ, nhưng như đâm thẳng vào tim. Em chưa tìm được tên em. Anh choàng tỉnh, người lạnh toát, đồng hồ điểm 1 giờ. Đó là lần đầu tiên anh khóc. Và cũng là lúc anh bắt đầu tin rằng có thứ gì đó đang trú ngụ trong căn phòng ấy. Nhưng rồi, điều khiến anh thay đổi không đến từ nỗi sợ, mà từ lòng từ bi. Từ sau giấc mơ kỳ lạ ấy, Phan không thể nào ngủ ngon. Mỗi đêm đều tỉnh giấc vào đúng một thời điểm. 1 giờ sáng, đồng hồ báo thức không hẹn, điện thoại không rung. Nhưng cứ đến thời khắc đó, anh lại mở mắt, như có ai gọi tên bằng một thứ âm thanh lặng lẽ, len lỏi từ nơi sâu kín nào đó trong tâm hồn. Ban ngày, anh vẫn đi làm, nhưng mắt trũng sâu. Người tiều tụy, đồng nghiệp bắt đầu hỏi han. Có người khuyên nên nghỉ phép vài hôm. Có người chỉ cho địa chỉ một thầy bùa giỏi. Nhưng Phan chọn im lặng. Bởi trong lòng anh, nỗi sợ đã dần được thay bằng sự thương xót. Anh không biết vì sao, nhưng trong giấc mơ, ánh mắt cô gái ấy không hề oán hận. Chỉ có nỗi buồn, một nỗi buồn ngấm rất sâu, không thành tiếng.
Một buổi trưa, trên đường đi làm, anh tình cờ dừng trước cổng chùa Pháp Vân. Đứng rất lâu, không rõ vì điều gì, chỉ thấy trong lòng trùng xuống. Anh vào trong, không hỏi han gì ai, chỉ xin một cây nhang, quỳ trước tượng Quan Âm và khấn: nếu con đã vô tình chạm vào một nỗi đau chưa tan, xin cho con được làm gì đó để giúp họ. Về phòng, anh bắt đầu tụng kinh Phổ Môn mỗi tối, không cầu gì cho bản thân, chỉ hồi hướng cho những linh hồn chưa siêu thoát, những oan ức chưa tìm được lối đi. Anh đặt một bàn nhỏ bên cửa sổ, bày một bát nước, vài nhánh hoa cúc trắng, một chiếc đèn dầu nhỏ. Mỗi đêm, anh thắp nến, ngồi xếp chân và tụng, chậm rãi, từ tốn, như đang trò chuyện với một người bạn lặng thinh trong góc tối. Ngày thứ ba, trong lúc tụng đến câu Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát, cầu cho oán kết tiêu trừ, anh nghe tiếng gió rít lên như khóc, nhưng không sợ. Anh vẫn tiếp tục, không ngắt nhịp. Ngày thứ bảy, sau hồi chuông tụng cuối cùng, anh nằm xuống giường, không mộng mị, không giật mình, chỉ là một giấc ngủ sâu, thăm thẳm như chưa từng có từ lúc chuyển đến căn trọ. Và trong giấc mơ ấy, cô gái lại xuất hiện, vẫn mái tóc đen phủ kín lưng, vẫn tà áo dài trắng bay nhẹ giữa không gian xám cho. Nhưng lần này, cô không khóc. Cô đứng dưới ánh sáng dịu dàng, nhìn anh, một cái nhìn rất lạ, vừa biết ơn, vừa nuối tiếc, lại như đang tạm biệt. Cô mỉm cười, rồi quay bước, tan vào làn sáng mỏng như khói sương. Sáng hôm sau, ánh nắng chiếu vào phòng, dịu, ấm, tấm rèm không còn đung đưa. Từ hôm đó, mọi sự bình thường trở lại, không còn bóng người lướt qua, không còn tiếng cạch giữa đêm, không còn đèn chớp, không còn mộng mị. Chỉ còn một khoảng lặng rất sâu ở nơi trái tim. Đôi khi, đang pha cà phê, Phan vẫn ngoảnh lại nhìn phía cửa sổ, như chờ một ai đó bước qua. Không phải vì sợ, mà vì trong lòng có một lời hứa âm thầm chưa được nói ra. Và từ hôm ấy, mỗi lần dọn đến nhà mới, anh đều lập một bàn nhỏ cho người chưa từng quen, nhưng có thể từng trú ngụ. Không ai biết tên cô gái ấy là gì, không ai rõ vì sao cô còn vương lại. Nhưng trong lòng Phan, cô không còn là một hồn ma, mà là một vết thương cổ xưa, vừa được xoa dịu bằng lòng từ. Câu chuyện kết thúc ở đây, nhưng liệu những vong hồn ấy đã thật sự rời đi? Hay vẫn đang âm thầm quan sát một ai đó? Vậy đó, 10 dấu hiệu tưởng chừng chỉ là những hiện tượng lạ lùng, thoáng qua, nhưng nếu nhìn sâu, lắng nghe bằng trái tim tỉnh thức, ta sẽ nhận ra, đó là những tiếng gõ nhẹ từ cõi vô hình. Không phải để hù dọa, càng không nhằm gieo rắc nỗi sợ, mà là để nhắc nhở ta một điều đơn giản mà thường quên lãng. Sống chánh niệm, sống từ bi, chính là ánh đuốc soi đường giữa màn đêm vô minh. Có những điều mắt không thấy, nhưng tâm vẫn cảm được. Có những nỗi khổ không thuộc về kiếp này, nhưng lại vang vọng như dư âm của một bài hát bỏ quên từ kiếp trước. Vậy nên, nếu bạn từng cảm thấy một nỗi buồn không tên, từng thấy lòng trùng xuống khi nhìn một bức ảnh cũ, từng nghe tiếng bước chân mà không ai đó hiện hữu, hãy nhẹ nhàng, đừng chống lại. Thay vào đó, hãy thử tụng một thời kinh Địa Tạng. Hãy thử phóng sinh một sinh linh nhỏ bé. Hãy thử ăn chay một ngày, bố thí một lần, hồi hướng cho những oan hồn chưa thể siêu thoát. Không phải để đổi lấy điều gì, mà chỉ để trả lại một chút ánh sáng cho những nơi đã bị quên lãng quá lâu. Nếu trong lòng bạn từng có một câu hỏi chưa lời giải đáp, nếu trong đời bạn từng có một khoảnh khắc lạnh gáy không rõ lý do, hãy thử gieo một nhân thiện, rồi ngồi xuống thật yên và quan sát. Và nếu bạn thấy những chia sẻ này có chút gì đó chạm được đến mình, hãy nhấn thích, đăng ký kênh để cùng nhau lan tỏa ánh sáng của hiểu biết và lòng từ bi. Vì biết đâu, chính bạn có thể là người giúp một linh hồn tìm thấy lối về. Còn những câu chuyện vẫn đang thì thầm trong màn đêm. Có những vong linh không chịu rời đi vì họ còn điều chưa được nói. Và nếu bạn muốn biết điều họ chưa nói là gì, hãy đợi câu chuyện tiếp theo.